一般上就一般好别别慢点来的慢点来trường sang mọi bạn cắt ngọt đi bỏ cái nước của tây nói kìa cắt này đi bán xem có nhiều bỏ cùng cắt đấy do to sợ ngon mà ngon đấy đây quả này cũng cắt được quả này còn thấy to nhỉ em cắt đấy nhá anh đi ra chỗ cuối vườn kia xem có thì gọi em nhé đi
Đấy. Được nhiều lắm. Yeah. Vâng. Cắt được chưa? Đủ chưa? Cắt đủ rồi. Bên này còn bé quá. Chưa nên. Mấy hộp nữa. Nhỏ. Nhỏ. Đồ nhỏ. Cắt được khoảng bao nhiêu cân? Hơn tí hết. Được chưa? Ừ. Đi chợ thôi, giờ nắng rồi. Không đi chợ sớm, đi nắng lên. Đi bán sao? Chợ em bán ở chợ.
Nát hết rồi này, sửa lại thôi.
Ah.